Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đã trở lại với Sun Chaser RM Media, mình Joe Huỳnh. Đáng lý ra thì mình đã không đủ thời gian để làm video này. Tuy nhiên tình hình hiện tại thì do dịch Corona đang hoàn thành trên diện rộng, ảnh hưởng tới công ăn việc làm của cả thế giới. Cho nên hiện tại thì nơi mình đang sống đang có lệnh giới nghiêm và yêu cầu tất cả công dân đang ở nhà. Thế nên mình có thể dính chút thời gian để tạo ra một series mới giúp hỗ trợ hoàn thiện hơn cho các master khi đánh boss dị điểm. Series mới sẽ có tên là Cẩm nang đấu boss. Trong bài hướng dẫn chúng ta xem xét về bố cục trận đấu, cơ chế sử dụng skill của boss, cũng như cách phối team và chiến thuật dựa trên tiêu chí an toàn và giá thành thấp nhất có thể. Có nghĩa là mình sẽ gợi ý những servant hàng tặng hoặc là 3 sao mà phần lớn master nào cũng có thể lấy được. Và thêm đó là các lựa chọn cao cấp hơn, nếu như master nào có thì sẽ là lựa chọn tốt nhất. Đối với CE thích hợp sử dụng thì mình khuyến khích các bạn xem lại video về đánh giá servant để dễ dàng trang bị CE. Lưu ý thêm những servant và đội hình mình nói tới chỉ mang tính chất tham khảo chứ không bắt buộc và còn tùy thuộc rất nhiều vào tài nguyên lẫn kinh nghiệm của từng master. Mình chỉ hướng dẫn những boss lớn của dị điểm và sẽ không nói tới các mini boss khác, vì những mini boss đó sẽ không gây khó khăn quá nhiều cho các master. Và để mở đầu cho series, chúng ta sẽ tìm hiểu dị điểm mới ra mắt Lost Bell 1 Anastasia. Phần lớn trong dị điểm này, độ khó chỉ xuất hiện vào khoảng 2 chương cuối của dị điểm. Và boss có độ khó đầu tiên mà các bạn gặp trong Lost Bell 1 đó là Silver Asterios. Bạn phải đấu với boss này khoảng 2 lần trước khi đấu trận cuối trong chương 20 mục thứ 3. Ở 2 lần trước thì chỉ cần phá ống máu đầu tiên là trận đấu kết thúc. Tuy nhiên trận cuối thì bắt buộc phải hạ gục hoàn toàn. Trận cuối có 2 hiệp, với hiệp 1 là 3 con quái assassin và hiệp 2 là một mình boss. Các bạn nên dùng hiệp 1 để sạc sẵn NP, để hiệp 2 vào trận là xả NP ngay lập tức. Asterios được búp 2 tick NP mỗi lượt. Cái này là búp đóng khung nên không thể xóa được. Tuy nhiên sau khi cây máu đầu tiên bị phá thì búp này sẽ biến mất. Trận này tương đối không quá khó. Tuy nhiên điều đáng quan tâm nhất chính là Asterios là berserker và có skill tăng khả năng bạo kích, tăng sức tấn công và khả năng phòng ngự. Cho nên chỉ cần boss đánh thường thì cũng đủ tiễn bạn lên đường rồi. Và lỡ xui mà boss vào NV thì tuy rằng không ghét sát thương nhưng sẽ gây liệt cả team bạn với debuff giảm tấn công và phòng ngự lên tới 6 lượt. Cho nên khi đấu boss này điều quan trọng nhất là phải nhanh chóng kết thúc, càng sớm càng tốt. Vì boss là berserker nên dùng servant 3 sao đấu boss nào cũng được, quan trọng là khả năng kết liễu trận đấu sớm hay muộn. Vì vậy những lựa chọn đấu boss cơ bản nhất thì phải nói tới Ariel, Billy, Robin, Uchi, Tama, Bedivere hay David. Lựa chọn welfare thì có thể dùng Attila Santa hay Chloe. Hạng nặng hơn thì có thể dùng Pen, Artemis hay Sugar. Pen và Artemis có thể tận dụng cái tray mà gây sát thương lớn. Sugar có thể kết thúc trận đấu rất nhanh với khả năng nã NP 2 lần liên tiếp nếu như bạn sạc sẵn NP ở lượt đầu. Còn về support thì support chính có thể dùng Lượng hoặc Merlin. Support phụ thì có thể tham khảo thêm ở đây để tùy theo team mà hỗ trợ. Sau khi đấu với bò thì các bạn sẽ đấu với Ivan the Terrible lúc cưỡi voi ở chương 21 một đầu tiên. Lúc này thì chỉ cần trụ 3 lượt là được. Nhưng trận tiếp theo phải hạ gục hoàn toàn, đó là chương 21 mục 2. Trong trận này chỉ có một mình boss, tuy nhiên sẽ không thể xài skill từ áo được mà chỉ có thể dùng skill của Golem. Cơ chế nó cũng như xài áo, tuy nhiên skill đỉnh hơn và thời gian chờ thấp hơn nhiều. Với Golem Punch, gây 10.000 sát thương và xóa bốc của boss. Skill này chỉ có hồi 3 lượt. Theo sau đó là 2 skill của thời gian chờ 5 lượt. Golem Guard tăng 50% phòng ngự toàn đội trong một lượt. Và cuối cùng là Golem Heal, hồi 5.000 máu và xài 20% NP toàn đội. Ivan sẽ có 3 cây máu và mỗi khi bạn phá một cây, boss sẽ tăng 1 tick thanh NP. Ngoài ra thì còn debuff team bạn với giảm 50% chất lượng máu được hồi trong 3 lượt khi phá thành máu đầu tiên và giảm tốc độ xài NP 50% trong 3 lượt sau khi phá thành máu thứ hai. Ngoài ra bộ skill của boss cũng rất khó chịu và đây là phần mệt mỏi nhất khi đấu với boss này. Ivan có 3 skill, gồm một skill sạc tick NP và xóa debuff bản thân, tăng khả năng gây bạo kích và sức mạnh theo Buster trong 3 lượt. Và cuối cùng là skill nguy hiểm nhất là buff bất tội 1 lượt cho bản thân và xóa buff toàn bộ team bạn. Thêm vào đó sẽ giảm sức tấn công toàn đội trong 3 lượt. Nhưng may mắn thay thì boss không nã NP khi thành NP đỏ mà chỉ sử dụng skill đặc biệt đánh diện rộng. Tuy nhiên boss có khả năng đánh diện rộng mỗi khi vào bạo kích và cái đó còn rác hơn cả NP. Về mặt cơ bản trận này có thể nói là tương đối khó, bởi phần lớn support hạng nặng thường là caster mà boss lại có khả năng đánh lan bằng những đòn đánh thông thường nên cơ hội caster sống là khá thấp, kèm theo khả năng xóa buff hay NP ẩu nữa nên trận này tương đối cực hơn rất nhiều. Tuy nhiên trận này không phải là quá khó. Để đấu trận này các bạn cần một assassin tốt. Vishiki là lựa chọn tốt nhất cho trận này. Ngoài ra thì Kojiro, Serenity hay 100 Face đều là lựa chọn ổn định. Lựa chọn tối ưu nhất có thể dùng Jack bởi khả năng sử dụng NP liên tục và xóa buff của boss. Với support thì tốt nhất vẫn là hạn chế sử dụng caster. Tốt nhất thì vẫn nên dùng Osaka Bihime để đảm bảo phòng ngự. Và lựa chọn tốt nhất cho team phòng ngự chính là John Ruler. Tuy nhiên vì mức độ trận đấu này tương đối căng nên các master cần một lựa chọn sát thương tốt, giữ vị trí dự bị, phòng trường hợp bất chắc. Kukulan hay là Insun luôn là một lựa chọn. Sau khi hạ được boss này thì bạn sẽ đấu với Ivan một lần nữa, nhưng tôi nói dễ hơn nhiều. Trận tiếp theo cũng không quá khó, trận này sẽ là chương 22 mục thứ 2. Trận này có 3 hiệp, hiệp 1 và hiệp 2 chỉ có mấy con quái bình thường. Đây là cơ hội để các bạn xài NP. Hiệp thứ 3 sẽ có Neon Altar, 2 cây máu kèm 2 quái Saber. 2 quái này không đáng quan tâm, nhưng các bạn nên để 2 đứa nó để lại sau cùng sau khi hạ được boss. Vì như vậy sẽ hạn chế được mức đi của boss. Khi mới vào hiệp 3
thì boss sẽ tự xả thanh MP lên đầy cây, nhưng sẽ giảm phòng ngự bản thân xuống 50%. Đây là dịp tốt nhất để các bạn thổi 3 cây máu đầu tiên. Boss có NP một mục tiêu, cho nên các bạn cần một Servant để taunt boss hoặc có biện pháp hỗ trợ phòng ngự, tránh trường hợp sát thương chính đại màu. Sau khi phá cây máu đầu tiên, lúc này boss sẽ tự bóp bản thân 50% khả năng bạo kích trong 3 lượt. Nếu các bạn để nguyên 2 con quái cạnh boss thì boss sẽ tấn công một lượt. Tuy nhiên nếu chỉ còn một mình boss trên sân thì Nian Outer sẽ xé nát đội hình bạn với bạo kích. Trận này tương đối đơn giản nên cũng có thể sử dụng những lựa chọn y như trận Asterios. Tuy nhiên hạn chế mang Rider vì khả năng chết trước khi boss là rất cao. Archer sẽ là class lợi thế nhất trong trận đấu này. Nếu có Chloe sẽ là hoàn hảo nhất, còn nếu không thì hãy dùng Billy hay Robin. Bạn sẽ có 2 lượt đầu tiên để xài NP nên không phải là vấn đề quá lớn. Với support phụ thì có thể dùng những servant này để hỗ trợ team. Tiếp theo sẽ là trận đấu boss quan trọng nhất của Lost World 1, Anastasia chương 22 mục 3. Trận này về mặt cơ bản sẽ là một trận đấu boss caster 3 cây máu thông thường. Tuy nhiên, thanh niên Khanos sẽ sử dụng lệnh chú để hỗ trợ Ana theo từng cây máu bị phá. Ngoài ra, Ana cũng có một skill khá khó chịu với việc xuyên bất toại cùng tăng sức mạnh bản thân và giảm sức tấn công toàn bộ đối thủ trong 3 lượt. Trận đấu bắt đầu với việc Ana sẽ được buff 3 hit bất toại và sẽ khóa buff cả team bạn một lần và giảm sức tấn công toàn đội 20% trong 3 lượt. Sau lượt đầu tiên, Khanos sẽ buff cho Ana các khả năng stun mục tiêu khi tấn công. Lưu ý phần này ngay sau khi thanh máu đầu tiên bị vỡ, Khanos sẽ sử dụng lệnh chú sạc đầy thanh NP của Ana. Lúc này em sẽ dùng NP ngay lập tức, bởi vậy các bạn cần phải chắc chắn có biện pháp hỗ trợ trước khi phá cây máu của Ana. Khi cây máu đầu tiên bị vỡ, tuy Ana có skill xuyên bất toại, nhưng sẽ không sử dụng skill đó trước khi dùng NP, nên các bạn yên tâm khoảng đó. Khi cây máu đầu tiên bị vỡ, Ana sẽ dùng thêm một skill khác, đó sẽ là sạc NP bản thân một thiết. Điều này cần được chú ý, bởi vì nếu như không kiểm soát kỹ thì khả năng cao sẽ để Ana sử dụng NP khi đang có xuyên bất toại. Lúc này sẽ rất nguy hiểm cho toàn đội. Khi phá cây máu thứ hai, Khanos sẽ sử dụng lệnh chú bóp một Guts full máu cho Ana. Guts này tuy là không đóng khung nhưng sẽ không thể xóa được. Lúc này trận đánh sẽ diễn ra tương đối dễ hơn vì lượng máu sẽ được giảm xuống. Nhưng có Guts 100% nên bạn phải đánh 2 lần. Đối với trận này, Rider là lựa chọn thích hợp nhất. Lựa chọn ổn định nhất có thể nói tới King Rider, Uchi. Ngoài ra lựa chọn cao cấp nhất trong trận này có thể nói tới Kuku. Kuku có khả năng chống debuff của Ana, ngoài ra còn có thể dùng bạo kích để hạ gục boss nhanh chóng. Tuy nhiên khi đấu boss thì việc có kế hoạch B luôn là điều cần thiết, nên các bạn cần có một biện pháp sống còn với boss như là cứu hay Hercules. Với support hỗ trợ thì có thể tham khảo bản hướng dẫn để dễ dàng hỗ trợ team bạn dùng. Và chúng ta đến với trận cuối cùng của Lost World 1 với cái cây thuộc Class Rider. Trận này tương đối không quá khó và có phần dễ thở hơn so với các trận khác. Tuy là boss Class Rider nhưng sát thương không quá cao ở cây máu đầu tiên, nên khi mang Waver làm support chính thì vẫn ổn định được. Boss này sẽ có 3 cây máu, với mỗi cây máu bị phá sẽ có một buff hỗ trợ bản thân. Cái cây này ngoài việc có skill xuyên giáp thì còn có thể đánh diện rộng bằng cách tấn công thông thường. Và boss này có thể xuyên bất toại khi vào NP, nên cách phòng ngự tốt nhất vẫn là chồng giáp hoặc là dùng Guts. Khi mới vào trận này, boss sẽ có sẵn 2 buff hỗ trợ. 2 buff này sẽ biến mất khi bạn phá được cây máu đầu tiên. Ngay sau khi cây máu đầu tiên bị phá thì boss sẽ có thêm một buff mới, tăng sức mạnh bạo kích bản thân lên 50% và kèm theo đó là buff phòng ngự bản thân 20% trong 3 lượt. Cây máu này có phần căng hơn, bởi lúc này boss sẽ tương đối trâu hơn và thay sử dụng skill xuyên phòng ngự, nên caster có khả năng cao sẽ tạch trong hiệp này. Khi cây máu thứ hai bị phá thì buff tăng chất lượng bạo kích sẽ được thay thế bởi buff tăng khả năng gây bạo kích lên 50%. Lúc này cái cây sẽ yếu đi nhiều nên không quá khó để có thể đánh bại. Bởi thế cho nên sát thương chính nổi trội khi đấu boss này có thể nói tới Shiki, cái năng xuyên giáp xuyên bất toại mà có thể xài NP tốt nữa. Ngoài ra thì Serenity hay 100 Persona cũng là những lựa chọn tốt. Lựa chọn chất lượng hơn thì có thể dùng Jack the Ripper. Vì cơ chế giảm sức mạnh Buster là các master hạn chế sử dụng sát thương chính thuộc team này. Đối với support phụ thì nên sử dụng những servant tăng tốc khả năng sử dụng NP là ổn. Các bạn có thể xem qua bản này để dễ dàng chọn ra servant thích hợp cho team của bạn. Ngoài ra thì trận này các bạn cũng cần một lựa chọn sau cùng để dành trường hợp bất trắc. Và đó cũng là boss cuối cùng của địa điểm Lost Spell đầu tiên. Vì vấn đề đại dịch Corona nên không biết được khi nào mình có thời gian, cho nên không thể nói tiếp được phần tiếp theo sẽ ra mắt khi nào. Tuy nhiên mình hy vọng sẽ đủ thời gian để làm những bài hỗ trợ dành cho các thân thủ, dự định là từ Camelot tới Salem. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video này, hãy like, share và subscribe và nhớ là nhấn cái chuông bên dưới để có thể biết khi nào channel ra video nhé. Xin chào và hẹn gặp lại. Thank you, Imida.